Xin chào các bạn, hôm nay Hà Thanh tiếp tục kể 5 câu chuyện ngắn về cuộc sống, mời các bạn cùng nghe. Câu chuyện 171, chìa khóa của sự tinh tế. Ở một làng nhỏ vùng Tuscany, có một người làm rượu tên Marco. Mỗi ngày, từ bình minh đến tận đêm khuya, Marco không ngừng chăm chút từng vườn nho với hy vọng tạo nên loại rượu vang ngon nhất. Anh tưới tắm, cắt tỉa và kiểm tra từng chùm nho kỹ lưỡng. Nhưng dù đã làm việc không ngơi nghỉ, chất lượng rượu của anh vẫn không đạt đến hương vị anh mong đợi, trong khi những người khác với vẻ thư thái lại làm ra những mẻ rượu thơm ngon hảo hạng. Nghe danh ông Giorgio, một bậc thầy làm rượu trong vùng, Marco tìm đến xin lời chỉ dạy. Khi đến, Marco bất ngờ thấy Giorgio đang ngồi dưới bóng cây, tận hưởng một ly rượu vang bên cạnh vườn nho chín mọng. Trông ông hoàn toàn thư thái và không vội vàng như Marco. Marco ngạc nhiên hỏi, thưa ngài, tại sao tôi chăm chỉ từ sáng đến tối, nhưng rượu của tôi vẫn không đạt được hương vị đậm đà như của ngài? Giorgio mỉm cười đáp, cậu biết không, việc làm rượu vang là nghệ thuật của sự kiên nhẫn và tinh tế. Cậu có thể chăm chỉ, nhưng nếu không để ý đến thời điểm thích hợp, nho sẽ không bao giờ đạt được hương vị hoàn hảo. Rồi ông chỉ vào những chùm nho trong vườn, từng trái căng mọng dưới ánh nắng nhạt. Làm rượu không phải chỉ là làm việc nhiều mà là làm đúng vào thời điểm nho chín ngọt nhất, Giorgio nói tiếp. Đôi khi, điều quan trọng nhất là quan sát tự nhiên và cảm nhận hương vị mà trái nho đang dần hình thành. Thu hoạch đúng thời điểm sẽ làm nên hương vị khác biệt, còn vội vã chỉ làm hỏng cả mẻ rượu. Nghe vậy, Marco như được khai sáng. Từ đó, anh làm việc chậm lại, chăm chút cho cây nho với sự thấu hiểu hơn là vội vàng. Anh học cách nếm thử những trái nho chín nhất, để chúng hấp thụ đầy đủ vị ngọt và hương thơm trước khi thu hoạch. Chẳng bao lâu, rượu của Marco trở nên thơm ngon hơn bao giờ hết, và anh cuối cùng cũng đã thành công, không chỉ nhờ vào sức lao động, mà là nhờ hiểu được ý nghĩa của từng khoảnh khắc trong quy trình làm rượu. Bài học, chăm chỉ là quan trọng, nhưng thành công thực sự chỉ đến khi ta biết làm đúng việc vào đúng thời điểm. Đôi khi, chậm lại và quan sát sẽ mang lại kết quả tốt hơn nhiều so với việc cứ vội vã lao vào công việc. Câu chuyện 172, học cách lắng nghe. Ở một thành phố nhỏ bên bờ sông Sen, có một cô gái tên là Clara. Clara là một sinh viên nghệ thuật đam mê sáng tạo, nhưng cô thường cảm thấy cô đơn giữa những bận rộn của cuộc sống hàng ngày. Cô rất muốn tạo ra những tác phẩm độc đáo và truyền cảm hứng, nhưng thường không biết cách tìm nguồn cảm hứng. Một ngày nọ, Clara nghe nói về một nghệ sĩ lão làng tên là Henry, người nổi tiếng với những bức tranh thể hiện sự sống động và cảm xúc sâu sắc. Nghe rằng Henry sẽ tổ chức một buổi trò chuyện nghệ thuật tại phòng tranh của ông, Clara quyết định tham gia để tìm hiểu thêm về quy trình sáng tạo của ông. Khi buổi trò chuyện bắt đầu, nhiều nghệ sĩ trẻ khác cũng có mặt, họ đều háo hức đặt câu hỏi cho Henry. Họ đều muốn tìm kiếm bí quyết để tạo ra những tác phẩm ấn tượng, nhưng hầu hết họ chỉ chăm chăm nói về chính mình và những ý tưởng của riêng họ. Trong khi đó, Henry chỉ ngồi lắng nghe, đôi khi mỉm cười và gật đầu. Sau một thời gian, Clara nhận thấy rằng Henry không vội vàng chia sẻ bí quyết của mình. Ông chăm chú lắng nghe từng câu hỏi, từng chia sẻ của các nghệ sĩ trẻ. Dường như ông đang ghi nhớ từng ý kiến và cảm xúc của họ. Cuối cùng, khi các nghệ sĩ đã nói xong, Henry đứng dậy và nói, các bạn ạ, điều quan trọng nhất trong nghệ thuật không chỉ là việc chúng ta nói mà là việc chúng ta lắng nghe. Lắng nghe không chỉ giúp ta hiểu được tâm tư của người khác mà còn mở ra những cánh cửa mới cho ý tưởng của chính mình. Những câu chuyện, cảm xúc và trải nghiệm của mỗi người xung quanh chúng ta đều có thể trở thành nguồn cảm hứng quý giá. Clara cảm thấy như có một luồng gió mới thổi vào lòng mình. Cô nhận ra rằng những câu chuyện mà mọi người chia sẻ trong buổi trò chuyện ấy không chỉ là một cách để giao tiếp, mà còn là cơ hội để học hỏi và phát triển. Từ đó, cô bắt đầu thực hành lắng nghe, không chỉ trong nghệ thuật mà còn trong cuộc sống hàng ngày. Vài tháng sau, Clara tham gia một triển lãm nghệ thuật, và bức tranh của cô mang tên Những âm thanh của cuộc sống đã thu hút sự chú ý của nhiều người. Trong tác phẩm của mình, Clara đã thể hiện những sắc thái cảm xúc của những câu chuyện mà cô lắng nghe từ mọi người xung quanh,
làm cho bức tranh sống động và đầy cảm hứng. Bài học: người biết lắng nghe là người học được nhiều nhất. Sự lắng nghe không chỉ mở ra những chân trời mới cho kiến thức mà còn kết nối chúng ta với những câu chuyện và cảm xúc của nhau. Đó chính là nguồn cảm hứng để chúng ta phát triển và sáng tạo. Câu chuyện 173, ánh sáng của sự khác biệt. Trong một ngôi làng nhỏ nằm giữa những cánh đồng xanh mướt ở miền Bắc nước Ý, có một cô gái tên là Sophia. Cô nổi tiếng trong làng vì tài năng vẽ tranh tuyệt vời. Mỗi bức tranh của Sophia đều mang đến sức sống và sắc màu tươi đẹp, khiến mọi người không khỏi trầm trồ. Dù rất yêu thích hội họa, nhưng Sophia thường có thói quen so sánh mình với những nghệ sĩ khác. Cô thường nhìn vào các tác phẩm của họ và tự hỏi tại sao mình không thể vẽ đẹp như vậy. Có lẽ mình không đủ tài năng. Sophia thường nghĩ, lòng đầy nỗi nghi ngờ. Một ngày nọ, trong một chuyến đi đến thành phố lớn gần đó, Sophia ghé thăm một triển lãm nghệ thuật. Cô đứng lặng lẽ trước một bức tranh lớn, tuyệt đẹp, của một họa sĩ nổi tiếng. Những màu sắc rực rỡ và những nét vẽ tinh xảo khiến cô cảm thấy choáng ngợp. Mình sẽ không bao giờ đạt được trình độ như vậy, Sophia thở dài, cảm giác nản lòng dâng lên trong lòng. Khi cô quay lưng định rời đi, một người phụ nữ lớn tuổi, với mái tóc bạc phơ và đôi mắt sáng ngời, đã mỉm cười với cô. Cô gái trẻ, cô có thấy điều gì đặc biệt trong bức tranh này không? Bà hỏi. Đó là tài năng, Sophia trả lời, chắc chắn tôi không thể làm được như vậy. Người phụ nữ nhìn cô, ánh mắt tràn đầy sự thấu hiểu. Tài năng là một phần, nhưng điều quan trọng hơn là cảm xúc và câu chuyện mà cô muốn truyền tải. Hãy nhìn lại những bức tranh của cô. Chúng mang theo hơi thở của cuộc sống. Đừng so sánh bản thân với người khác, hãy tìm kiếm và phát triển phong cách riêng của mình. Những lời nói của bà như một luồng gió mới thổi vào tâm hồn Sophia. Cô trở về làng, quyết định bắt đầu lại. Thay vì cố gắng vẽ như những nghệ sĩ khác, Sophia bắt đầu tìm hiểu những gì làm cô đặc biệt. Cô dành thời gian vẽ những kỷ niệm, cảm xúc và những cảnh đẹp mà chỉ riêng cô mới nhìn thấy. Cô không ngần ngại thể hiện tình yêu với thiên nhiên, những niềm vui giản dị trong cuộc sống hàng ngày. Thời gian trôi qua, Sophia đã tạo ra một bộ sưu tập tranh riêng biệt, mang đậm dấu ấn cá nhân. Cô quyết định tổ chức một triển lãm riêng cho những tác phẩm của mình trong làng. Ngày khai mạc đến, những người dân trong làng đổ về xem. Họ bị cuốn hút bởi những bức tranh, cảm nhận được niềm vui, nỗi buồn và những ký ức trong từng nét vẽ. Khi thấy ánh mắt của mọi người, Sophia nhận ra rằng mình đã tìm được giọng nói riêng trong nghệ thuật. Cô không còn so sánh mình với người khác, mà đã khám phá được sự độc đáo của bản thân. Từng bức tranh không chỉ là tác phẩm nghệ thuật mà còn là những câu chuyện, là ký ức sống động mà cô muốn chia sẻ với thế giới. Bài học: không so sánh mình với người khác, hãy tập trung vào sự tiến bộ của chính mình. Mỗi người đều có một hành trình riêng và vẻ đẹp riêng trong cách thể hiện. Khi bạn dám khám phá và phát triển bản thân, bạn sẽ tìm thấy ánh sáng và giá trị của chính mình, tạo nên những điều kỳ diệu trong cuộc sống. Câu chuyện 174, dưới bóng cây trăm năm. Mưa rơi nhẹ nhàng lên những tán cây cổ thụ trong khuôn viên một biệt thự cổ châu Âu, nơi tồn tại một câu chuyện ít ai biết. Ngôi biệt thự cũ kỹ, với hàng rào sắt rỉ sét và tường đá phủ kín rêu xanh, từng là nơi ở của ngài Albert von Ehard, một doanh nhân thành đạt và quyền quý. Ông nổi danh khắp nước Đức vào những năm 1920 nhờ gia tài kết xù cùng những cuộc vui không hồi kết trong thế giới thượng lưu. Nhưng đằng sau ánh hào quang ấy là một câu chuyện hoàn toàn khác. Sau bao năm dốc sức tích lũy, ông Albert cuối cùng cũng bước vào tuổi già, giàu có và cô độc. Không vợ con, bạn bè và người thân đều dần biến mất trong dòng chảy thời gian. Mỗi chiều, ông ngồi lặng yên dưới bóng cây trăm năm trong khu vườn rộng lớn, chỉ có tiếng lá xào xạc trò chuyện. Đó là những khoảnh khắc hiếm hoi mà ông không nghĩ đến tiền bạc hay danh vọng. Thay vào đó, ông ngắm nhìn từng giọt mưa rơi xuống, nghe tiếng chim hót vang lừng và cảm thấy một sự trống rỗng khó tả. Một buổi chiều, cô bé Maria, con gái của người làm vườn, lẻn vào vườn để chơi đùa.
Khi nhìn thấy ông cụ với ánh mắt xa xăm, cô bạo dạn ngồi xuống bên cạnh, không lời mà chỉ đưa cho ông một nhành hoa dại. Cô cười tươi, nụ cười trong trẻo của một đứa trẻ chưa bị nhuốm bẩn bởi những lo toan. Chính khoảnh khắc ấy, ông Albert như được đánh thức khỏi sự u ám của mình. Ngày qua ngày, ông và Maria thường trò chuyện dưới bóng cây, nói về những điều nhỏ bé mà ngày trước ông chưa từng để ý, những cơn gió lồng lộng, tiếng lá xào xạc và mùi thơm của đất ẩm sau mưa, những điều ông đã bỏ qua suốt cuộc đời chỉ chạy theo tiền bạc và danh vọng. Chính sự hồn nhiên và giản dị của Maria giúp ông nhận ra rằng niềm vui thật sự không đến từ những con số mà ông từng gò mình theo đuổi. Thời gian trôi đi, ông Albert trao lại tất cả tài sản của mình cho các tổ chức từ thiện và chỉ giữ lại ngôi biệt thự cũ. Ông sống một cuộc đời giản dị bên người bạn nhỏ Maria và gia đình cô bé, tạo nên những ký ức ấm áp không thể nào mua được bằng tiền. Đến khi nhắm mắt xuôi tay, ông không còn cảm thấy cô độc và trống rỗng nữa. Ông hiểu rằng, những mối quan hệ chân thành và những trải nghiệm giản dị mới chính là kho báu đích thực của cuộc đời, bài học, hạnh phúc không thể mua được bằng tiền. Giá trị thực sự của cuộc sống nằm ở những mối quan hệ chân thành và những trải nghiệm nhỏ bé, giản dị, nhưng sâu sắc, giống như bóng cây trăm năm vững chãi trong lòng người, mãi mãi không bao giờ phai. Câu chuyện 175, cốc cà phê trên phố cũ. Mỗi sáng, Peter đều ghé vào quán cà phê nhỏ ở góc phố để ngồi lặng lẽ một mình. Đó là thói quen mà anh giữ suốt nhiều năm, kể từ ngày chia tay với người bạn thân nhất của mình, John. Cả hai từng là những người bạn không thể tách rời, cùng nhau trải qua mọi vui buồn trong cuộc sống. Nhưng một lần, trong lúc căng thẳng, họ cãi nhau về một chuyện nhỏ mà không ai còn nhớ rõ nguyên nhân. Những lời lẽ giận dữ được thốt ra trong giây phút mất kiểm soát đã tạo nên một khoảng cách không thể hàn gắn. Từ đó, họ không còn liên lạc với nhau nữa. Một buổi sáng, khi đang ngồi nhâm nhi cốc cà phê nóng trong tiết trời se lạnh của mùa thu, Peter bỗng nhìn thấy John đi ngang qua quán. John cũng thấy anh và khựng lại, một chút do dự hiện lên trên gương mặt. Cả hai nhìn nhau trong vài giây, rồi Peter bất giác mỉm cười và khẽ vẫy tay, mời John vào ngồi cùng. Có lẽ cũng do chính những lần cô độc mà anh cảm thấy lòng mình nhẹ nhàng hơn, không còn cảm giác oán trách như ngày xưa. John bước vào quán, ngồi đối diện với Peter. Cả hai im lặng trong giây lát, cảm thấy ngượng ngùng như hai người xa lạ. Nhưng rồi Peter phá tan không khí ấy bằng một câu hỏi đơn giản: cậu dạo này thế nào? Một câu hỏi nhỏ nhưng đã mở ra cánh cửa cho những tâm sự dồn nén trong lòng. Họ trò chuyện về những năm tháng đã qua, về công việc, gia đình, những niềm vui và cả những nỗi buồn. Cả hai đều nhận ra rằng, thật ra, những oán giận của kỳ ấy chẳng đáng để giữ mãi trong tim. Cuộc sống quá ngắn để họ có thể giữ mãi những vết thương nhỏ bé trong lòng. Họ cười với nhau, kể lại những kỷ niệm cũ. Và trong giây phút ấy, họ trở lại là hai người bạn thân thiết ngày nào. Từ hôm ấy, Peter không còn đến quán cà phê một mình nữa. Anh và John lại ngồi cùng nhau mỗi sáng, lặng lẽ thưởng thức cốc cà phê ấm áp trong tiết trời se lạnh. Lần này, họ biết trân trọng hơn từng khoảnh khắc, từng câu chuyện giản dị, bởi cả hai đều hiểu rằng tha thứ và buông bỏ chính là cách để kết nối lại những điều quý giá nhất trong đời. Bài học: tha thứ không nhất thiết phải là một hành động lớn lao, đôi khi chỉ là một nụ cười, một cái gật đầu hay một câu hỏi giản dị. Buông bỏ những oán giận không chỉ giúp ta nhẹ lòng mà còn mở ra cánh cửa để những điều tốt đẹp quay trở lại. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại trong những câu chuyện nhỏ về cuộc sống tiếp theo nhé.